vị khán giả đang theo dõi chương trình DX Talk. DX Talk là nơi chia sẻ những câu chuyện, kinh nghiệm với những chuyên gia và các lãnh đạo hàng đầu trong các lĩnh vực và ngành nghề. Chương trình được tổ chức bởi FPT Digital, công ty tư vấn chuyển đổi số của tập đoàn FPT, tập đoàn hàng đầu về công nghệ thông tin tại Việt Nam. DX Talk mùa thứ 2 xoay quanh những câu chuyện, trao đổi và thảo luận về các vấn đề chuyển đổi số với các nhìn đa chiều, tập trung vào các lĩnh vực đang là thế mạnh của Việt Nam hiện nay. Tôi là Phạm Hồ Trung, giám đốc tư vấn tại công ty chuyển đổi số FPT Digital. Tôi sẽ là người dẫn chuyện và đồng hành cùng các vị khách mời và các chuyên gia trong tập ngày hôm nay. Trong ngày hôm nay, chúng ta cùng chào đón các vị khách mời đặc biệt tham gia trong tập này. Anh Trần Minh Tú, Phó Tổng Giám đốc Kềm Nghĩa, chị Nguyễn Đỗ Quyên, Giám đốc điều hành FPT Retail và anh Lê Vũ Minh, Giám đốc tư vấn chuyển đổi số FPT Digital. Trong số này, tôi cùng với các vị khách mời của chúng ta sẽ cùng nhau trao đổi và thảo luận về những câu chuyện chuyển đổi số trong trải nghiệm khách hàng thông qua các mô hình D2C, B2B2C ở nhiều góc khác nhau. Đứng ở góc độ của nhà sản xuất, họ đang tiếp cận khách hàng như thế nào? Việc chuyển đổi số hướng tới nâng cao trải nghiệm khách hàng đã và đang đem lại những thay đổi tích cực nào cho doanh nghiệp? Ở phương diện của chuỗi bán lẻ đang đóng vai trò như thế nào trong việc kết nối doanh nghiệp sản xuất và người tiêu dùng? Bên cạnh đó, họ đang xây dựng hệ sinh thái như thế nào để việc chia sẻ thông tin dữ liệu khách hàng được tối ưu, giúp nâng cao trải nghiệm khách hàng? Và ở góc độ tư vấn, các doanh nghiệp cần lưu ý gì khi áp dụng và triển khai các mô hình mới này? Chúng ta sẽ cùng các vị khách mời bắt đầu buổi chia sẻ ngày hôm nay. Chúng ta đều quen thuộc với hai mô hình truyền thống để bán sản phẩm vào thị trường, hoặc là bán cho một doanh nghiệp khác chúng ta gọi là B2B, hoặc là bán cho người tiêu dùng chúng ta gọi là B2C. Tuy nhiên, trong tình hình hiện tại, với sự phát triển nhanh chóng của công nghệ đã tạo ra rất là nhiều các cái mô hình kinh doanh mới cho các doanh nghiệp hiện nay. Mô hình có thể kể đến chính là mô hình B2B2C, đó là việc chúng ta kết hợp giữa doanh nghiệp sản xuất, doanh nghiệp làm nhiệm vụ phân phối và người tiêu dùng. Hoặc một mô hình số 2 chúng ta có thể kể đến đó là mô hình D2C, tức là chúng ta phân phối trực tiếp sản phẩm tới các khách hàng và qua các cái hệ thống ví dụ như cửa hàng chính hãng, qua website bán hàng, qua thương mại điện tử mà chúng ta không cần qua bất cứ một hình thức trung gian nào. Câu hỏi đầu tiên tôi xin được phép dành cho anh Tú. Với một doanh nghiệp sản xuất như Kềm Nghĩa, hiểu khách hàng và cung cấp trải nghiệm cho khách hàng nên được đặt yêu cầu ra sao? Xin mời anh. Kềm Nghĩa hiện nay là một công ty sản xuất chuyên về sản phẩm ngành kiềm, ngành kiềm phục vụ cho ngành nail và một số cái sản phẩm xung quanh cái ngành nail. Thì cái bài toán đặt ra thì Kềm Nghĩa phải phát triển cái mạng lưới phân phối omnichannel, là phải phụ tất cả các kênh. Trong đó thì Kềm Nghĩa đã phụ được cái kênh gọi là kênh retailer, là kênh đại lý. Thì hiện tại Kềm Nghĩa có 120 cái đại lý trên toàn quốc ở Việt Nam. Đồng thời là Kềm Nghĩa đang sở hữu khoảng 6.500 cái outlet ở trên thị trường Việt Nam. Song song đó thì Kềm Nghĩa cũng có khoảng là 7.000 cái store VCS, là thông qua cái kênh MT Supermarket. Cùng đó thì Kềm Nghĩa cũng đã có một cái bước đột phá là phát triển ra thị trường quốc tế. Mình đã phát triển đi khoảng 35 nước, trong đó mình có khoảng là 150 đối tác phân phối trên toàn thế giới. Thì bài toán đặt ra đối với Kềm Nghĩa là làm thế nào để chúng ta tiếp cận được khách hàng, đồng thời là khách hàng phải trải nghiệm cái dịch vụ sản phẩm mang đến cho họ, và họ có thể là kết nối với doanh nghiệp như thế nào một cách tốt nhất để họ có thể là đặt hàng cũng như là nhận được cái thông tin của một sản phẩm mới một cách nhanh chóng, cũng như là họ có thể comment hay là họ có thể là trải nghiệm mua sắm một cách trực tiếp online đó. Thì đó là một bài toán đặt ra cho Kềm Nghĩa trong cái giai đoạn phát triển hiện tại và tiếp theo. Thì đối với những cái đó thì Kềm Nghĩa cũng đang có một cái chiến lược định hình để phát triển những cái hệ thống để cho khách hàng trải nghiệm trên những cái hệ thống đó. Và Kềm Nghĩa đang từng bước xây dựng một cái chiến lược 5 năm và triển khai từng năm cho cái hệ thống trải nghiệm khách hàng. Thì đó là một bài toán đặt ra, nó cũng là một thách thức, cũng là một khó khăn, cũng như nó là một cái định hướng mà doanh nghiệp cần phải đạt được trong tương lai. Xin cảm ơn anh Tú. Qua cái phần chia sẻ của anh Tú thì chúng ta thấy rằng là hiện nay một trong những cái doanh nghiệp từ ngành sản xuất thì bản chất là như Kềm Nghĩa chẳng hạn, chúng ta đã thấy được cái sự thay đổi trong cái tư duy
đã nhìn nhận là khách hàng bây giờ đang là trọng tâm của mọi vấn đề. Vậy thì như anh cũng chia sẻ rằng là hiện nay Kiểm Nghĩa cũng đang có mặt tại 35 nước với rất nhiều các đối tác phân phối. Thế thì chúng ta cũng có thể thấy rằng là cái thị trường chính chủ đạo của Kiểm Nghĩa hiện nay là thị trường xuất khẩu. Vậy thì anh có thể chia sẻ thêm là doanh nghiệp Kiểm Nghĩa của mình hiện nay có đang gặp khó khăn nào trong cái việc là chúng ta tiếp cận với một cái thị trường khách hàng rộng lớn như vậy không? Hiện tại Kiểm Nghĩa đã đạt được cái số lượng khách hàng đối tác là khoảng 150 khách hàng trên toàn thế giới. Thì trong đó có 35 nước á, thì những cái nước tiên tiến như là Mỹ hay là Nhật, Hàn Quốc, có thể là ở Trung Đông rồi có Nga, châu Á thì cũng có thể là Trung Quốc, một số nước lớn. Thì cái bài toán đặt ra là khá là thách thức cho Kiểm Nghĩa để hiểu được khách hàng. Nói với một cái địa lý khá là xa, thì mỗi khách hàng ở mỗi nước có một cái nền văn hóa khác nhau, cái cách nhìn của mỗi khách hàng cũng khác nhau, hành vi tiêu dùng cũng khác nhau. Thì đó là những cái khó khăn mà Kiểm Nghĩa phải đối mặt và tìm hiểu. Thì đầu tiên thì Kiểm Nghĩa cũng đã thông qua một số đối tác để tìm hiểu được cái khách hàng cần gì và muốn gì. Sau đó thì cùng với đối tác thiết kế ra những sản phẩm, thiết kế những dịch vụ để mang cái sản phẩm phù hợp đến từng địa phương. Ví dụ như một số khách hàng ở Nhật thì chúng tôi có kết hợp với một số công ty ở Nhật để chế tác ra những cái sản phẩm nó phù hợp với khách hàng ở Nhật. Chúng tôi cũng đặt cái điều kiện là phải làm sao có được cái nguồn dữ liệu, cái nguồn thông tin để hiểu được khách hàng tốt nhất, và từ cái phân tích đó chúng tôi thiết kế ra những sản phẩm có kích thước bao bì phù hợp với cái kích cỡ của người sử dụng và tiện lợi cho người sử dụng nhất. Đó là một số cái. Đối với thị trường châu Âu thì khách hàng cũng có rất là khó tính về chất lượng sản phẩm, cũng như là mẫu mã sản phẩm của châu Âu thì nó có cái size, có kích thỡ lớn hơn cái sản phẩm của châu Á. Thì đó là cái chúng tôi cũng tìm hiểu thị trường khá rõ, và chúng tôi sẽ nghiên cứu một số sản phẩm để phù hợp với cái thị hiếu của người dùng ở châu Âu. Thì sắp tới thì chúng tôi cũng đặt ra một cái bài toán là làm sao để chuyển đổi số, để có thể là kết nối với 150 khách hàng đối tác, cũng như là giúp cho 150 khách hàng đối tác kết nối với người tiêu dùng ở cái nước sở tại. Đó là một cái bài toán mà chúng tôi sẽ giải quyết nó từng bước, không những ở trong nội lực công ty, mà chúng tôi cũng phải thông qua một số cái đối tác nhờ tư vấn, cũng như là những cái đối tác về chuyển đổi số để đi cùng chúng tôi. Có những cái hệ thống, những cái phần mềm có thể kết nối đến từng cái đối tác khách hàng, cũng như là đến người tiêu dùng tối cuối trên toàn thế giới. Đây là cái điều mong ước mà Kiểm Nghĩa trong giai đoạn sắp tới, Kiểm Nghĩa đặt một mục tiêu trọng tâm để phát triển ra thị trường thế giới. Vâng, cảm ơn anh Tú với những chia sẻ bao quát về cái tình hình hiện nay của công ty trong cái việc chúng ta tiến tới một cái chiến lược là ngoài việc xây dựng trải nghiệm khách hàng, chúng ta còn tiến tới là xây dựng một cái chiến lược cá nhân hóa theo từng thị trường mà chúng ta phục vụ. Đấy, vậy thì vừa rồi là chúng ta đã có một cái chia sẻ từ góc nhìn và quan điểm của một nhà sản xuất. Đấy, thì bây giờ trong phần tiếp theo của chương trình thì chúng tôi cũng muốn khám phá thêm một cái góc nhìn nữa đối với chủ đề này từ phía quan điểm của một nhà bán lẻ. Đấy, vậy thì xin mời chị Quyên. Đấy, thì ở góc nhìn của một chuỗi bán lẻ hàng đầu Việt Nam là FPT Retail bây giờ, thì chị nhận thấy rằng là cái vai trò của doanh nghiệp mình như thế nào, đóng góp như thế nào trong cái việc chúng ta có thể kết nối được nhà sản xuất với khách hàng và tạo ra được các cái giá trị trong cái việc là chúng ta tạo ra được cái chuỗi cung ứng liền mạch, cung cấp các sản phẩm dịch vụ tới khách hàng. Theo chị thì cái chuỗi bán lẻ của mình có thể giúp hình thành được một cái hệ sinh thái như thế nào để nâng cao thứ nhất là cái trải nghiệm khách hàng này, và làm thế nào để chúng ta có thể thúc đẩy được cái sự trao đổi về dữ liệu giữa chuỗi bán lẻ cũng như các nhà sản xuất hay không? Xin mời chị Quyên. Sau cái phần chia sẻ của anh Tú thì đến câu hỏi của mình thì mình cảm thấy dễ trả lời và dễ chia sẻ hơn rất là nhiều. Bởi vì thực sự ấy là chuỗi bán lẻ là cánh tay nối dài của các nhà sản xuất. Hiện nay thì FPT Retail đang sở hữu 3 chuỗi bán lẻ: FPT Shop, F Studio và chuỗi nhà thuốc Long Châu. Trong đấy thì FPT Shop là chuỗi gọi như là các sản phẩm công nghệ nhưng mà multi brand, tức là rất là nhiều hãng. F Studio thì là chuỗi chuyên về các sản phẩm của Apple, và nhà thuốc Long Châu là chuyên kinh doanh về dược phẩm. Thì ở FPT Shop thì chúng tôi bán rất là nhiều sản phẩm của rất là nhiều nhà sản xuất, từ Apple
Samsung, Xiaomi, Oppo, đến rất là nhiều những cái nhà sản xuất liên quan đến máy tính xách tay như HP, Asus, Lenovo. Thế thì chúng tôi trong suốt 10 năm phát triển thì thấy rằng là mỗi sản phẩm nó đều có cái hay, cái đẹp riêng, và mình là cái nơi để mà kết nối giữa những cái hay, cái đẹp của sản phẩm với nhu cầu của khách hàng. Thực ra ấy, thì trong quá trình phát triển chuỗi bán lẻ thì chúng tôi nhận thấy rằng cái việc sử dụng sản phẩm công nghệ hay là thậm chí là cách dùng thuốc, nó đều phản ánh văn hóa của người tiêu dùng rất là nhiều. Có sự khác biệt rất là lớn giữa vùng miền, độ tuổi, giới tính. Nên chính vì thế để mà mình trong một cái rừng sản phẩm mà sản phẩm nào cũng hay cũng đẹp, phải nói đúng là như thế, thì làm sao mình khai thác được cái nhu cầu của khách hàng một cách tinh tế, một cách chính xác, và từ đó mình đưa cái sản phẩm phù hợp nhất đến với họ, thì tôi cho rằng đấy là cái giá trị đầu tiên của chuỗi bán lẻ, có thể giúp cho các nhà sản xuất có thể đến được với khách hàng của mình. Thứ hai, nhưng mà đấy là cái đặc điểm chung của 3 chuỗi. Còn FPT Retail thì có một cái may mắn là từ chuỗi điện thoại thì chúng tôi nhảy sang một cái lĩnh vực bán lẻ khá là khác biệt, đấy là thuốc. Thì khi mà sang cái lĩnh vực như dược phẩm thì chúng tôi lại càng thấy cái vai trò và sứ mệnh của mình đối với cả nhà sản xuất. Bởi vì nhà sản xuất của Long Châu ấy thì là những cái hãng dược rất là lớn toàn cầu trên thế giới như là AstraZeneca, GSK, Sanofi, Merck. Thế thì những cái sản phẩm của họ ấy là rất là lâu đời. Có những cái sản phẩm mà lịch sử nghiên cứu và đã được áp dụng trên người bệnh là tính đến cả 100 năm. Chứ nó không có tức thời như là sản phẩm ICT. Cái việc mà làm sao mà dùng đúng thuốc, đúng liều, không lạm dụng thuốc là rất quan trọng trong lĩnh vực dược phẩm. Cùng là một sản phẩm đấy, nhưng mà dùng không đúng liều. Ví dụ như người Việt Nam mình uống kháng sinh thì nhiều khi uống một ngày đã thấy đỡ rồi, thì bỏ luôn. Ngày hôm sau lại uống bia, uống rượu, không là quên luôn không uống thuốc. Đấy. Mình phải giúp cho các hãng sản xuất là nâng cao nhận thức của bệnh nhân, người sử dụng thuốc về việc là sử dụng đúng thuốc, đúng liều nhưng không lạm dụng. Có những bệnh không nhất thiết phải sử dụng kháng sinh, sức đề kháng có thể tự khỏi được, nhưng lạm dụng kháng sinh sẽ làm cho bị nhờn kháng sinh. Thì tất cả những cái mà mang tính chất là nâng cao nhận thức của người sử dụng thuốc thì hầu hết bây giờ các nhà sản xuất đều trông chờ vào cái sự tham gia của các chuỗi bán lẻ như là nhà thuốc Long Châu. Thì đấy là cái sứ mệnh và ý nghĩa lớn nhất của nhà bán lẻ đối với nhà sản xuất. Vâng, xin cảm ơn chị Quyên. Qua trao đổi của chị Quyên thì chúng ta cũng thấy rõ một điều rằng là vai trò của các chuỗi bán lẻ trong cái việc là làm cầu nối giữa doanh nghiệp sản xuất với người tiêu dùng, nó không chỉ dừng lại ở việc là chúng ta là sứ giả truyền đi cái thông điệp của các cái sản phẩm dịch vụ từ phía nhà sản xuất, mà hơn nữa là chúng ta cũng có một cái vai trò trong cái việc là nâng cao cái nhận thức, đặc biệt trong là những cái ngành nghề rất là đặc thù, ví dụ như dược phẩm. Mà vậy tôi muốn Hành Minh là người đã từng tham gia rất nhiều các dự án tư vấn chuyển đổi số cho các doanh nghiệp Việt Nam. Theo anh, cái việc thấu hiểu khách hàng cũng như là nâng cao cái trải nghiệm khách hàng nó đóng vai trò như thế nào với các doanh nghiệp? Chúng ta ở đây đang đề cập tới cụ thể là doanh nghiệp sản xuất cũng như là bán lẻ. Dạ vâng, cảm ơn anh Trung. Thực ra thì qua cái phần chia sẻ của anh Tú và chị Quyên thì chúng ta cũng thấy rằng là có rất nhiều cái bài học thực tiễn rất hay từ góc độ sản xuất, từ góc độ bán lẻ, khi mà chúng ta cung cấp sản phẩm dịch vụ tới khách hàng và mang tới trải nghiệm cho khách hàng. Thì nếu mà nhìn về Việt Nam ấy, thì tôi nghĩ rằng là cái từ khóa về trải nghiệm khách hàng này, hay là khách hàng là trung tâm, là một cái từ khóa mà trong khoảng 3 đến 5 năm gần đây các doanh nghiệp nhắc tới rất là nhiều, đúng không ạ? Nhưng mà nếu mà nhìn về một cách xa hơn chút thì cái nền kinh tế trải nghiệm thực tế đã được thế giới nghiên cứu từ năm 1998 bởi các nhà khoa học Harvard. Nghĩa là sau khi chúng ta trải qua một giai đoạn cung cấp những sản phẩm dịch vụ mang tính chất là vật lý, thì cái sự khác biệt giữa các doanh nghiệp, sự tạo ra sự gắn kết giữa khách hàng và doanh nghiệp thì nó thiên về trải nghiệm trong giai đoạn hiện nay gần hơn. Và đó cũng sẽ là những yếu tố quan trọng để mà tạo ra sự khác biệt trong cạnh tranh giữa các doanh nghiệp. Thì qua câu chuyện của anh Tú và chị Quyên thì chúng ta thấy rằng rõ ràng ở từng góc độ khác nhau thì chúng ta luôn luôn có cái những cái lợi ích
và có những cái cách tiếp cận khác nhau đối với trải nghiệm khách hàng, đúng không ạ? Từ góc độ sản xuất, chắc chắn là mình muốn sản xuất ra được sản phẩm đúng nhu cầu khách hàng, đúng với thị hiếu khách hàng, thì chúng ta cũng phải có những cái sự nghiên cứu, có sự tìm hiểu, có sự hiểu biết về thói quen nhu cầu khách hàng tại từng khu vực địa lý, tại từng nhóm độ tuổi, từng nhóm ngành nghề khác nhau, đúng không ạ? Thì chúng ta mới có thể đưa ra đến những sản phẩm mà nó đúng với nhu cầu khách hàng, và từ đó thì mới có thể đảm bảo cái sự thành công của một cái sản phẩm. Cái thứ hai là tôi nghĩ là đối với doanh nghiệp sản xuất thì rõ ràng là khi mà chúng ta nắm bắt được đúng nhu cầu thị trường của khách hàng ấy, thì nó sẽ giải quyết được một cái bài toán mà các doanh nghiệp sản xuất hướng tới là sản xuất tinh gọn, đúng không ạ? Nghĩa là làm thế nào mà chúng ta có thể đạt được cái trình độ just in time, nghĩa là cái quy trình sản xuất của chúng ta trở nên tinh gọn, và nó từ đó thì nó sẽ tạo ra được cái việc là nâng cao hiệu quả và nâng cao được cái bài toán về lợi nhuận cho doanh nghiệp. Thì với doanh nghiệp sản xuất thì tôi nghĩ đó là những cái yếu tố mà có thể mang lại thành công trong quá trình mà chúng ta tìm hiểu và chúng ta nâng cao được cái trải nghiệm khách hàng. Còn với chị Quyên thì câu chuyện của chị Quyên rất là thú vị khi mà nói rằng là bản thân FPT Shop chúng ta là từ một doanh nghiệp bán về ICT và bây giờ chúng ta sang một cái ngành nghề khác nhau. Thì cái điều thú vị ở đây đó đúng là với doanh nghiệp bán lẻ thì chúng ta cái điều quan trọng nhất là khách hàng, và chúng ta nắm được khách hàng, chúng ta hiểu được khách hàng thì chúng ta đâu đó sẽ có cơ hội bán được mọi thứ cho khách hàng, đúng không ạ? Khi mà doanh nghiệp bán lẻ là một người bạn đồng hành của khách hàng, chúng ta hiểu rõ được cái nhu cầu, thị hiếu, hành vi, những cái vấn đề về sức khỏe, về tâm sinh lý, về mọi nhu cầu khách hàng, thì từ đó cái cơ hội để mà chúng ta có thể mở ra được cái cơ hội kinh doanh cho ngành bán lẻ là rất là nhiều. Và ở góc độ nào đó, khi mà các anh doanh nghiệp của chúng ta cung cấp sản phẩm dịch vụ cho khách hàng thì doanh nghiệp bán lẻ chính là người tương tác với khách hàng, và rất nhiều thông tin các anh chị nhận được nó cũng sẽ là một cái nguồn thông tin rất là quý báu để phản hồi lại cho doanh nghiệp sản xuất, đúng không ạ? Chúng ta có thể có những sự điều chỉnh, có những sự linh hoạt, thậm chí là tạo ra được những cái cơ hội kinh doanh mới từ việc là chúng ta lắng nghe được những cái nhu cầu khách hàng. Thì tôi nghĩ rằng là từ góc độ sản xuất hay góc độ bán lẻ thì chúng ta luôn luôn thấy rằng cái tầm quan trọng khi mà chúng ta gắn kết đồng hành cùng khách hàng để mà cung cấp sản phẩm dịch vụ cũng như là lắng nghe cái yêu cầu khách hàng. Và đâu là các mô hình phổ biến mà các doanh nghiệp hiện nay cũng có thể là áp dụng? Và xin mời anh chia sẻ quan điểm của mình. Thế thì về mô hình thì tôi nghĩ rằng là các doanh nghiệp hiện nay thì cũng đều hướng tới một cái mô hình chúng ta gọi là omnichannel như anh Tú cũng có nói, tức là chúng ta vừa kết hợp với online và offline, làm thế nào để một cái hành trình của khách hàng dù là trực tuyến hay là đến cửa hàng của chúng ta thì nó vẫn được có sự đồng nhất, có sự gắn kết, có sự thống nhất trên một cái hành trình chung, và từ đó tạo ra một cái trải nghiệm mang bản sắc của doanh nghiệp trong quá trình chúng ta cung cấp sản phẩm dịch vụ khách hàng. Thì dĩ nhiên là đây là cái mô hình mà tất cả mọi nơi cùng hướng tới. Tuy nhiên là tôi nghĩ rằng là để làm một cách thực sự thì nó cũng sẽ đòi hỏi rất nhiều sự cố gắng. Ở đây từ góc độ của quản trị của doanh nghiệp, làm thế nào chúng ta hình dung ra một cái trải nghiệm mà chúng ta mong muốn mang tới cho khách hàng. Chúng ta quản trị được cái quá trình chúng ta vận hành để mang lại cái trải nghiệm như chúng ta cam kết, cũng như là có sự góp sức của những cái vấn đề về công nghệ thông tin hay chuyển đổi số để mà giúp cho cái công tác đó của chúng ta trở nên nó liền mạch hơn và nó được dựa trên một cái sự gắn kết nó một cách sâu sắc hơn. Thì tôi nghĩ rằng đó đều là những cái xu hướng hiện nay mà các doanh nghiệp đang hướng tới. Vâng, vừa rồi thì qua sự trao đổi của ba khách mời ngày hôm nay thì chúng ta cũng thấy được rằng là các cái xu hướng hiện nay trên thế giới liên quan đến trải nghiệm khách hàng đối với doanh nghiệp bán lẻ, doanh nghiệp sản xuất và đối với quan điểm của đơn vị tư vấn hiện nay thì đang như thế nào. Trong phần tiếp theo này thì chúng ta cũng sẽ đi sâu hơn vào những câu chuyện, những cái chia sẻ bài học kinh nghiệm của từng doanh nghiệp để xem rằng là với thành công hiện có, họ đã và đang áp dụng các cái mô hình như thế nào trong cái việc nâng cao trải nghiệm khách hàng. Đầu tiên là câu hỏi dành cho chị Quyên ạ. FPT Retail thì chúng ta cũng biết là vốn nổi tiếng với việc vận hành một cái hệ thống bán lẻ đa ngành nghề với rất nhiều các cái sản phẩm như chị cũng đã đề cập tới, ví dụ như sản phẩm từ công nghệ hay các sản phẩm thuốc dựa trên cái nền tảng công nghệ thông tin rất là mạnh mẽ. Vậy thì chuyển đổi số và công nghệ có thể giúp FPT Retail trong cái việc giải quyết bài toán gì trong quá trình mà chúng ta vận hành một cái chuỗi bán lẻ mà nó phức tạp về cả quy mô lẫn các cái sản phẩm và dịch vụ như vậy? Trong câu chuyện đổi số của FPT Retail thì các nhà sản xuất cũng như là khách hàng họ sẽ đóng vai trò như thế nào trong việc là chúng ta định hình một cái bức tranh doanh nghiệp của tương lai? Trong năm 2022 ấy, thì FPT Retail được nhận một cái giải rất là, nói chung vừa là tự hào nhưng cũng vừa rất là ngạc nhiên. Đấy là doanh nghiệp chuyển đổi số tiêu biểu do VCCI đứng ra làm host. Thế thì tại sao lại là ngạc nhiên? Là bởi vì xưa nay ấy, thì thực sự là nghề bán lẻ của chúng tôi ấy, thì tập trung vào daily operation và tối ưu cái quy trình vận hành rất là nhiều. Nhưng đến khi mà cũng là may mắn là khi chúng tôi bước chân vào lĩnh vực dược phẩm với một cái khối lượng giao dịch phải nói là nó quá lớn. Hiện nay chúng tôi trung bình khoảng gần 7 triệu giao dịch
một tháng. Với một cái mạng lưới đến nay là khoảng gần 1.100 cửa hàng và đã phủ kín 63 tỉnh thành. Với một cái master data về sản phẩm là bây giờ là gần 30.000 sản phẩm. Có nghĩa là đứng trước một cái bài toán là người làm không thể làm được nữa. Đấy. Nên thực sự tôi cảm thấy là nó may mắn ở cái chỗ là khi mà mình đứng trước một cái bài toán nó đủ lớn, nó làm cho con người mình cảm thấy rằng là mình rất là nhỏ bé. Và các bộ não gọi như là xưa nay rất là tự hào là chuyên gia về bán lẻ và vận hành bán lẻ tự thấy rằng là không có sự giúp sức của công nghệ và chuyển đổi số thì không thể làm được. Thì tôi thấy rằng là cái kinh nghiệm bài học đầu tiên mà mình rút ra đấy là khi mà mình bị đưa vào một cái tình thế là gọi như là phải lựa chọn là chuyển đổi số hay dừng lại, hay là chỉ có tèn tèn như thế này thôi, và mình quyết tâm chuyển đổi số, thì khi đấy cái động lực nó sẽ lớn hơn rất là nhiều so với cái việc là mình cứ ở trong một cái comfort zone nào đấy và mình thấy là thôi thế này cũng được, mỗi năm mình vẫn tăng trưởng 5-10% mà, theo kiểu là như thế. Thì Long Châu có một cái ước mơ là trở thành chuỗi nhà thuốc số 1 Việt Nam. Và để trở thành số 1 thì bạn phải chứng minh được rằng là khách hàng yêu quý bạn đến nhường nào. Và đến giờ này thì Long Châu rất tự hào là đã có một cái tập khách hàng trung thành trên 40%. Đấy là con số mà tôi tin rằng là rất là nhiều ai mà làm bán lẻ thì đều biết rằng con số đấy là con số nó rất là mơ ước. Và như lúc nãy Minh cũng có chia sẻ đấy, thì cái chi phí mà mình có một cái khách hàng mới ấy, nó cao hơn một cái chi phí để giữ chân khách hàng cũ rất là nhiều. Thì tôi khẳng định rằng là để đạt được tất cả những cái con số như vậy với một cái khối lượng phải quản lý nó rất là lớn như vậy. Ở đấy tôi còn chưa nói đến là chúng tôi có khoảng 8.000 dược sĩ nữa cơ. Với một cái trình độ thực sự là họ được đào tạo để bán thuốc, để tư vấn cho khách hàng, để làm người bạn sức khỏe cho khách hàng, chứ không phải là cán bộ công nghệ. Đấy, thế thì làm sao cái hệ thống của mình vừa nhanh, vừa giúp cho nhân viên của mình toàn tâm toàn ý để trở thành người bạn đồng hành với sức khỏe cho khách hàng. Họ được giải phóng khỏi tất cả những cái nỗi lo về mặt thao tác hệ thống. Thì thực sự chuyển đổi số đã giúp cho Long Châu có một cái cú hích rất là lớn trong năm 2022. Chúng tôi thay toàn bộ hệ thống bán hàng. Đồng thời chúng tôi đưa toàn bộ hệ thống bán hàng và hệ thống quản trị của FPT Retail, cái chúng tôi làm đồng thời cho cả FPT Shop là lên cloud. Cái là như các bạn biết là trước đây ấy, với cái tốc độ mở cửa hàng như chúng tôi hiện nay là mọi người cứ hay trêu là một ngày 2 cửa hàng. Thực tế đúng là như thế, một năm chúng tôi mở khoảng 600 cửa hàng mới. Thì để mà xây dựng cái hệ thống gọi như là hạ tầng, và trước đây mà chúng ta cũng cứ phải đi mua server rồi data center này kia thì cũng phải mất gọi như là 1-2 tháng để chuẩn bị. Còn bây giờ thì nếu mà đưa tất cả mọi thứ lên cloud, và chúng tôi đã đưa rồi đấy, thì thực sự là thời gian tính bằng giờ. Nên là Long Châu chưa bao giờ gặp phải vấn đề khó khăn khi mà ví dụ ngày hôm nay thấy thị trường thuận lợi hơn, quyết định là mình tăng tốc cái tốc độ mở shop lên, thì không gặp vấn đề gì về mặt hạ tầng hết. Hệ thống bán hàng của chúng tôi tự tin rằng là sau này có 15.000, 20.000 dược sĩ với 3.000 cửa hàng thì hệ thống bán hàng mới của chúng tôi vẫn có thể đảm bảo được với tốc độ ra. Tại vì chúng tôi có hệ thống đo đếm là để ra được một cái hóa đơn bán hàng bây giờ mất 30 giây, thì sau này kể cả 3.000 cửa hàng, 20.000 dược sĩ vẫn sẽ là 30 giây. Đấy, thì thực sự là chuyển đổi số nó thổi một cái luồng không khí, phải nói là một cái niềm tự hào, một cái sự tự tin cho tất cả các dược sĩ của chúng tôi. Họ dấn thân, họ phục vụ khách hàng với đúng một cái thái độ là được gọi như là được giải thoát khỏi tất cả những cái nỗi lo lắng về mặt công nghệ và hệ thống, chỉ có toàn tâm toàn ý. Bạn phải biết là lúc nào bạn có cơ hội xuống một cái nhà thuốc Long Châu, bạn nhìn vào một cái màn hình bán hàng của dược sĩ ấy, bạn sẽ nhìn thấy rất là ngạc nhiên là tất cả những gì một người dược sĩ cần là all in one trên một cái màn hình. Để làm được như vậy thì đội ngũ công nghệ và làm chuyển đổi số của chúng tôi là đã rất nhiều tháng ăn nằm ở dưới cửa hàng để xem là một cái cuộc đối thoại giữa dược sĩ với khách hàng nó gồm những cái nội dung gì, khách hàng quan tâm cái gì, khách hàng hỏi cái gì nhiều nhất, và chúng tôi hiện thực hóa nó trên cái màn hình đấy để đảm bảo là
trừ khi khách hàng hỏi những câu quá là khù khoằm thì dược sĩ của tôi sẽ phải đi tìm sự hỗ trợ từ một cái chỗ khác. Còn đâu là tất cả trên một cái màn hình, hầu hết là những cái nhu cầu rất cơ bản của khách hàng là được hiển thị hết, để dược sĩ không có mất quá nhiều effort là có thể tư vấn được cho khách hàng. Thì thực sự chuyển đổi số đã giúp cho Long Châu có một cái bước ngoặt rất là lớn trong năm 2022. Còn về mặt data thì thực sự ấy, là chúng tôi thấy rằng nhà bán lẻ đóng một cái vai trò rất là quan trọng để giúp cho nhà sản xuất có thể cải thiện cái chất lượng sản phẩm của mình rất là nhiều. Tôi ví dụ trong cùng một nhóm bệnh về xương khớp đi ạ, chẳng hạn vậy, chắc là các anh ở đây chơi thể thao nhiều hoặc là cũng đến tuổi trung niên thì rất là quan tâm đến xương khớp. Tôi ví dụ vậy cho mọi người cảm thấy nó dễ tiếp cận. Cũng cùng là một cái thành phần mà các anh cũng rất là quen thuộc, ví dụ như là glucosamine chẳng hạn. Thì chúng tôi có rất là nhiều các sản phẩm xương khớp và thành phần glucosamine. Nhưng tại sao một cái sản phẩm được yêu thích hơn và một cái sản phẩm kém được yêu thích hơn? Thể hiện qua việc số bán nó có sự chênh lệch. Thế thì nhà bán lẻ là cái nơi sẽ tìm ra được cái câu trả lời đấy cho nhà sản xuất. Và các anh sẽ thấy là có rất là nhiều những cái ví dụ nó rất là thú vị. Ví dụ tôi nói về kích thước viên. Đối với cả người lớn tuổi, cái kích thước viên quyết định rất nhiều đến cái hành vi chọn sản phẩm của họ. Tại vì các anh cũng có thể có bố mẹ ở nhà, đúng không ạ? Bắt đầu khi mà lớn tuổi ấy, thì cái việc uống thuốc nó trở nên khó khăn hơn. Thì cái viên nó nhỏ, người ta dễ uống hơn rất là nhiều so với cái viên to. Thế nên là ngay khi mà khách hàng không hài lòng hoặc quay lại trả hàng là chúng tôi đã ghi nhận hết trên hệ thống của chúng tôi là tại sao khách hàng trả hàng. Không phải vì họ uống không đỡ, mà cái kích cỡ của cái viên đấy nó hơi to so với cả người từ 50 tuổi trở lên, là lập tức chúng tôi sẽ có những cái feedback cho nhà sản xuất. Hoặc là số lần uống cũng rất là quan trọng. Thực ra là có những cái loại thuốc mà chỉ cần uống một lần một ngày thôi, nó sẽ dễ chịu hơn cho bệnh nhân rất là nhiều so với việc là phải uống 3-4 lần một ngày. Bởi vì tôi cũng ghét được cái insight từ khách hàng là hiếm ai mà uống có một loại thuốc lắm. Thường các anh cũng nhìn thấy là bác sĩ ra toa ấy, thì cũng không phải 4-5 loại. Thế nên nếu mà loại nào mình cũng phải uống 2-3 lần trong một ngày thì thực sự là một cái áp lực rất là lớn đối với bệnh nhân. Đấy còn chưa kể những cái như kiểu là dạng nước hay dạng viên, mùi vị đối với trẻ em cũng rất là quan trọng. Hoặc ngay cả trong Covid là những cái xịt họng. Chúng tôi cũng phân tích cho nhà sản xuất là cái vị này nó không có dễ sử dụng. Thế nên là trẻ em với người già là rất là khó để tiếp cận. Đấy, thì tất cả nhà bán lẻ giống như là một cái hub về mặt thông tin. Và chúng tôi có một cái gọi như là rất là lợi thế, là chúng tôi thực sự cảm thấy là chúng tôi không có phải là người bán hàng, mà giống như một người bạn của khách hàng. Mà đã là bạn thì trao đổi thông tin nó rất là cởi mở và nó rất là chân thành. Đấy. Nhưng nhờ cái sự hỗ trợ của công nghệ và hệ thống thì chúng tôi ghi nhận một cách rất kịp thời. Sau đấy tự động thống kê, bên tôi là tự động hết, là sản phẩm nào khách hàng đánh giá bao nhiêu sao, trong tháng có bao nhiêu khiếu nại vì lý do gì, là có hệ thống ghi nhận hết. Đấy, thế nên là tất cả những cái đấy chúng tôi đều có những cái chia sẻ hàng tháng, hàng quý với nhà sản xuất và giúp cho họ điều chỉnh cái sản phẩm của họ một cách rất là kịp thời. Và tôi cho rằng đấy là cái giá trị lớn nhất mà cái chuỗi bán lẻ có thể đem lại cho nhà sản xuất. Bởi vì chúng tôi có gần 1.000 nhà sản xuất, nhưng tôi đều thấy một cái điểm chung của nhà sản xuất là luôn luôn mong muốn sản phẩm của mình là tốt nhất cho khách hàng. Tôi thấy ai cũng có cái ý tốt đấy hết, ai cũng luôn luôn giữ cái tâm niệm đấy. Chẳng qua thế nào là tốt, thế nào là phù hợp thì nhà bán lẻ sẽ thường là nơi mà có thể cho một cái góc nhìn rất là khách quan, rất là giá trị và rất là kịp thời đối với nhà sản xuất. Cảm ơn chị Quyên. Đấy, vậy thì chúng ta cũng thấy rõ rằng là cái mối tương quan giữa nhà sản xuất, bên bán lẻ cũng như khách hàng
qua cái phần chia sẻ của chị Quyên đã thấy rõ là rất là sâu sắc, đúng không ạ? Vậy thì đối với doanh nghiệp của FPT Retail thì chúng tôi cũng có thấy rõ rằng là cái việc ứng dụng công nghệ nó không chỉ nâng cao cái việc là gắn kết và quản trị cái quan hệ khách hàng hay dữ liệu khách hàng một cách chặt chẽ, mà ngoài ra thì mình cũng đặt cái trải nghiệm con người, tôi nói đây là trải nghiệm con người chứ không chỉ riêng khách hàng. Trải nghiệm con người đây bao gồm cả khách hàng, cả nhân viên của mình, những trình dược viên đang bán hàng tại các hiệu thuốc, để làm sao chúng ta tạo ra được rằng là công nghệ nó không phải là để thay thế con người, mà đơn giản nó sẽ là một cái người bạn đồng hành, làm cho chúng ta bớt phải lặp đi lặp lại những cái công việc thủ công, tập trung cái giá trị với sức lao động của mình đối với những cái phần việc nó có giá trị cao hơn, ví dụ như là phục vụ khách hàng, tâm sự với khách hàng chẳng hạn. Sau cái phần chia sẻ một câu chuyện rất là chi tiết từ trong chuỗi bán lẻ thì tôi muốn quay trở lại một chút với cái góc độ của doanh nghiệp nhà sản xuất. Vậy thì xin mời anh Tú với câu chuyện kiểm nghĩa của mình. Vậy thì hiện nay cái doanh nghiệp của anh cũng đang áp dụng các cái quy mô, các cái mô hình như thế nào để hiểu rõ hơn cái khách hàng của mình, đặc biệt là trong cái bối cảnh chúng ta có cái thị trường xuất khẩu với rất nhiều nước như vậy, và rất nhiều đối tác và rất nhiều các kênh khách hàng. Vậy thì tiến lại khách hàng cũng như là mang lại cho trải nghiệm khách hàng ở đây nó lại gia tăng về cái độ phức tạp về quy mô, vì mỗi một văn hóa, mỗi một nền văn hóa, mỗi một thị trường nó sẽ có một cái nét riêng biệt. Vậy thì trong quá trình áp dụng quy mô chuyển đổi số như vậy, như thương mại điện tử này hay là D2C này, thì Kiểm Nghĩa anh có thể chia sẻ một chút là những cái thành tựu mà doanh nghiệp mình đã đạt được trong cái quá trình thực hiện hay không? Và trong cái quá trình thực hiện đấy thì có những khó khăn hay thách thức nào mà doanh nghiệp anh đang phải đối mặt? Xin mời anh Tú. Cảm ơn anh Trung, cũng như cảm ơn chị Quyên đã chia sẻ. Thì thật sự thì mình thấy rất là tâm đắc và rất thích có hai câu mà chị Quyên chia sẻ. Thứ nhất là chuyển đổi số để cho FPT Long Châu để trở thành một cái đơn vị nhà thuốc Long Châu đứng số 1 ở Việt Nam. Cái thứ hai là chuyển đổi số để giúp cho cái nhà sản xuất họ có thể điều chỉnh sản phẩm và chế tác ra những sản phẩm tốt nhất cho người tiêu dùng. Thì đối với Kiểm Nghĩa thì Kiểm Nghĩa đang ở trạng thái hai lĩnh vực đó. Thứ nhất là Kiểm Nghĩa đang ở trạng thái là số 1 Việt Nam. Số 1 Việt Nam thì làm sao, bài toán đặt ra làm sao để chuyển đổi số để chúng tôi giữ được thị trường và tôi là số 1 mãi mãi và lâu dài. Đồng thời chúng tôi có thể phát triển nhiều thứ trên số 1 đó nữa. Cái thứ hai, chúng tôi vừa là kinh doanh, vừa là sản xuất, thì chúng tôi cũng muốn có những cái thông tin gọi là phản hồi từ người tiêu dùng, có những cái database để phân tích, để từ đó chúng tôi điều chỉnh ở sản xuất kịp thời và mang lại một cái sản phẩm, một cái trải nghiệm tốt cho khách hàng. Thì ở Kiểm Nghĩa thì đối với cái hệ thống về đại lý thì chúng tôi bắt đầu chuyển đổi số về chúng tôi áp dụng DMS để cho khách hàng đại lý có thể đặt hàng, có thể giao tiếp với công ty thông qua cái hệ thống DMS, quản trị tồn kho, đội ngũ kinh doanh có thể thăm viếng, chụp hình, báo cáo trên hệ thống DMS, và chúng tôi biết được là ở đại lý đang thiếu mặt hàng nào, tồn kho bao nhiêu, để chúng tôi có thể là tiến hành sản xuất, đáp ứng bù đơn hàng cho đại lý. Song song với DMS thì bộ phận sale cũng có những cái hệ thống phần mềm trên mobile, và họ đi ra những cái outlet để họ book đơn hàng, và từ đó đại lý nhận được cái đơn hàng đó và chuyển giao hàng cũng như giao hàng cho khách hàng outlet. Nhưng mà chúng tôi không dừng ở đó nữa, thì chúng tôi sẽ sắp tới đây trong năm 2023 chúng tôi cũng phát triển thêm một cái hệ thống là phát triển một cái app cho những cái salon nail cũng như outlet, 6.500 outlet của chúng tôi, họ tự đặt hàng trên đó và nó connect với cái hệ thống DMS và nó connect về hệ thống ERP của công ty. Thì từ đó chúng tôi có được thông tin sản xuất đáp ứng kịp thời đến đại lý cũng như đến outlet và đến salon nail. Về mặt một số cái chương trình khuyến mãi cũng như một số cái sản phẩm mới, thì chúng tôi cũng có thể dùng cái kênh thông tin này để chúng tôi truyền tải một cách nhanh nhất. Chúng tôi chỉ cần trong vòng, giống như chị Viên chia sẻ là với cái nghiệp vụ data bao nhiêu đó thì con người không thể nào làm được. Thì thay vì mình phải đi truyền tải một cái thông tin BOSM thì mình mất cả 2-3 tháng trời và tổng cái chi phí nó khá là cao.
trong khi mình chỉ cần một cái điểm chạm là có thể là tất cả cái hệ thống kinh doanh nhận được cái sản phẩm mới cũng như một cái chương trình khuyến mại. Và họ có cái vấn đề gì thì họ feedback trên đó, thì từ nhà sản xuất cũng như là từ nhà máy đến đội thủ kinh doanh có thể nhận được cái thông điệp nhanh chóng, kịp thời, và mình có rút ngắn được cái thời gian để cải thiện cái việc đó. Cái thứ hai thì chúng tôi cũng có cái người tiêu dùng cuối, end user, thì chúng tôi cũng đã phát triển cái trang thương mại điện tử là nghiabeauty.vn. Thì thật sự tôi cũng rất là thích tâm đắc với cái trang thương mại điện tử của nhà thuốc Long Châu, và tôi cũng thường lên đó để trải nghiệm một số cái trải nghiệm khách hàng, cũng như là tôi lên đó tôi research coi là trạng thái bệnh mình như thế nào, cái thuốc gì phù hợp đó, thì một số trải nghiệm là rất thích. Và chúng tôi cũng đã có trang thương mại điện tử, nhưng mà chúng tôi từng bước chúng tôi phải cải tiến, và chúng tôi cũng đi tìm hiểu một số cái đơn vị hàng đầu như là nhà thuốc Long Châu để chúng tôi có thể bắt được những cái gì tốt nhất để mang về cho mình sử dụng đó. Thì hiện tại là nghiabeauty.vn đã tiếp cận được số lượng khách hàng là khá lớn, và mỗi năm chúng tôi đã tăng doanh số cho cái thương mại điện tử là trên 50%, và nó sẽ là một cái kênh bán hàng trong cái omnichannel cho tương lai. Và xu hướng thế giới bây giờ cũng như là nhóm trẻ bây giờ thì họ có sẵn cái mobile và họ tiêu dùng qua mobile, thì đó là cái thị trường trong tương lai, và chúng tôi sẽ từng bước để theo kịp và bắt kịp cái đối tượng tiêu dùng trong tương lai. Từ đó chúng tôi cũng có được một số thông tin của cái người tiêu dùng cuối để chúng tôi phân tích họ thích sản phẩm như thế nào, màu sắc hay là bao bì hay là độ bền, và những sản phẩm gì họ cần nghĩa cung cấp nữa, thì chúng tôi sẵn sàng có được những thông tin đó, và chúng tôi phân tích cái database đó để chúng tôi có những cái quyết định và những cái cung cấp sản phẩm kịp thời. Một điều mà thách thức đối với chúng tôi nữa là chúng tôi có khoảng 35 nước trên thế giới, 150 đối tác khách hàng. Thì hiện tại thì chúng tôi có một số trở ngại chưa có chuyển đổi số để kết nối với khách hàng này. Nhưng mà định hướng trong tương lai thì chúng tôi cũng sẽ phát triển cái hệ chuyển đổi số CRM để kết nối với một số khách hàng quốc tế. Và song song đó thì chúng tôi cũng muốn là cái thương mại điện tử phát triển ở một số các nước trọng điểm trên thị trường quốc tế, để chuyển đổi số mang lại những cái giá trị về đóng góp về doanh thu cũng như data khách hàng ở trên thế giới, nó khá là quan trọng đối với chúng tôi trong thời gian tới. Ngoài cái việc chuyển đổi số cho kinh doanh, nhưng mà chúng tôi cũng phải chuyển đổi số trong vấn đề là sản xuất cũng như là trong cái hệ thống của chúng tôi. Nếu mà chúng tôi chỉ cho khách hàng trải nghiệm không, mà chúng tôi không có những cái service, không có những cái mà trả lời cho khách hàng kịp thời, thì mình không thể nào đáp ứng được cái trải nghiệm của khách hàng. Ví dụ như khách hàng muốn biết được là cái đơn hàng của họ ở nhà máy sản xuất hiện tại là đang ở công đoạn nào và bao lâu là họ có thể họ nhận được hàng, thì cái chuyển đổi số trong sản xuất cũng như trong doanh nghiệp nó sẽ giúp cho cái chuyển đổi số của kinh doanh nó tốt hơn và nó thêm một số trải nghiệm khác hơn. Cũng như là chúng tôi có một số cái catalog cũng như là e-catalog, một số cái tài liệu để cho nhân viên customer service có thể là xem một cách nhanh nhất, thì chúng tôi phải chuyển đổi số trong nội bộ để họ có những cái thông tin mà trả lời cho khách hàng cũng như là giải đáp thắc mắc của khách hàng một cách nhanh nhất. Đó là những cái trải nghiệm mà có thể là mang đến cho khách hàng một cách thú vị về sau. Thì đối với Kiềm Nghĩa thì cũng những cái hệ thống chuyển đổi số này cũng ở mức gọi là trung bình khá thôi. Song song đó thì chúng tôi cũng học tiếp ở FPT cũng như một số cái đơn vị chuyển đổi số hàng đầu để chúng tôi có những cái cải tiến trong tương lai đột phá hơn và chuyển đổi số của tôi được đúng theo cái chiến lược mà chúng tôi đã đặt ra. Vâng, vậy thì theo anh thì đâu là bài học mà các doanh nghiệp sản xuất hiện nay có thể rút ra thông qua cái câu chuyện của doanh nghiệp mình ạ? Trong quá trình chuyển đổi số thì nó sẽ có những cái thách thức cũng như một số cái khó khăn.
Thì chúng ta đã vạch ra một cái định hướng đi và từng bước đi, nhưng mà mỗi bước đi đó nó sẽ có một số khó khăn nhất định. Thì cái bài học mà doanh nghiệp vạch ra được trong cái trải nghiệm của Tú cho vấn đề chuyển đổi số, cái thứ nhất là chúng ta phải chuẩn bị về chuẩn hóa quy trình là cái quan trọng nhất. Nếu trường hợp mà chúng ta không chuẩn bị được chuẩn hóa quy trình khi mà chúng ta đưa cái công nghệ chuyển đổi số vào, thì chúng ta sẽ gặp phải là chúng ta rất ít quy trình, hoặc là cái quy trình đưa lên chuyển đổi số nó hoạt động không được trơn tru và nó không được tốt. Cái vấn đề chuẩn bị thứ hai là chuẩn bị cơ sở dữ liệu, cái master data, nó khá là quan trọng. Thì một số cái doanh nghiệp mà chuyển đổi số lại không thành công thì lại thiếu phần này. Cái master data giống như là cái nguyên liệu để cho cái máy chạy. Nếu chúng ta đầu tư vào chuyển đổi số mà chúng ta làm không tốt việc này thì chúng ta không có đủ cơ sở dữ liệu để chạy và nó không có thể integrate hệ thống lại với nhau. Cái thứ ba đó là về nguồn lực con người. Đương nhiên là cái nguồn lực tài chính thì mỗi doanh nghiệp đều gọi là cân đong đo đếm theo cái lộ trình phát triển cũng như theo chiến lược và theo cái năng lực tài chính của mỗi doanh nghiệp. Nhưng mà nguồn lực về con người thì chúng ta phải chuẩn bị một cách là chu đáo. Thì chính vì những người này là những người sẽ là sử dụng, hoặc là họ là người cùng với doanh nghiệp để xây dựng thành công cái hệ chuyển đổi số, nên họ phải biết hiểu và họ phải cùng làm với ban lãnh đạo cũng như ban điều hành công ty. Thì trong cái công cuộc chuyển đổi số muốn thành công, không những là ban lãnh đạo định hướng, xúc tiến làm việc với những đối tác tư vấn, mà chúng ta còn phải động viên khuyến khích và làm sao để tạo ra được cái văn hóa mọi người cùng nhau xây dựng, cùng nhau làm. Cái điều đó là quan trọng. Khi chúng ta chuyển đổi số thành công rồi thì đương nhiên là chúng ta sẽ gặt hái được những thành công như là tăng doanh thu, giữ được khách hàng trung thành, hay là đáp ứng được cái đơn hàng nhanh nhất. Đó là một số cái cơ bản. Như một cái thành công mà to lớn nhất thì theo trải nghiệm của ở Kiềm Nghĩa cũng như ở Tú thì là chúng ta có những cái màn hình BI, có những cái dashboard trên đó mình visualize. Ví dụ như ở phòng kinh doanh hay là ở chì sản xuất, chúng ta có những cái KPI trên đó, và hàng ngày cái chuyển đổi số sẽ catch up cái database và chúng ta thấy chúng ta đạt được bao nhiêu % cái chỉ tiêu đó. Và cái chỉ tiêu đó không phải là ban điều hành thấy, mà toàn bộ nhân viên kinh doanh cũng như nhân viên sản xuất thấy, thì họ sẽ tự động và tự giác họ sẽ làm. Và họ tự giác đó thì họ sẽ làm, họ có những cái giải pháp tốt nhất để đạt được cái mục tiêu của công ty đề ra. Cũng như là ban điều hành giúp cho ban điều hành trong những cái buổi họp, chúng ta không cần phải nói tới con số nữa, mà con số đã hiện hữu trên cái màn hình chuyển đổi số rồi, thì chúng ta chỉ cần ngồi với nhau để có những cái giải pháp, những cái phương án nào để kinh doanh tốt nhất. Nói nôm na là ông bác sĩ mà ông muốn khám được bệnh hay trị được bệnh thì ông phải có những cái chỉ số, thì mình chỉ làm cái công việc của người bác sĩ thôi. Đó là cái chuyển đổi số, nó giúp cho chúng ta tiết kiệm được thời gian, ra quyết định nhanh chóng, và mọi người tự giác để quản trị mục tiêu chính mình, thì nó sẽ giúp cho doanh nghiệp đạt được những cái kết quả cũng như cái mục tiêu chiến lược doanh nghiệp đề ra. Thì đó là một số cái trải nghiệm. Song song đó thì muốn làm được cái điều đó thì cũng cần không phải là doanh nghiệp đủ khả năng, đủ tầm nhìn để xây dựng một chiến lược chuyển đổi số, cũng như là áp dụng một số cái hệ thống chuyển đổi số vào doanh nghiệp, mà cần một cái đối tác tư vấn cũng như một cái đối tác giống như là FPT đây để đi cùng để đánh giá cái doanh nghiệp trong cái thực tại chuyển đổi số đang mạnh chỗ nào và yếu chỗ nào, về mặt chiến lược, về mặt chuẩn hóa quy trình, về mặt database, về mặt con người, vân vân. Và mình biết được là mình đang đạt ở mức độ nào, những cái điểm đó thì mình mới xây dựng được toàn diện cái chuẩn bị cho cái công cuộc chuyển đổi số. Và những người có kinh nghiệm tư vấn, họ sẽ giúp mình để mình xây dựng một cái lộ trình và giúp mình lựa chọn những cái hệ thống
nó tốt hơn. Thì có cái hoạch định của doanh nghiệp cộng với cái đội ngũ tư vấn và cộng với cái sự đồng lòng của tất cả các bộ nhân viên thì cái công cuộc chuyển đổi số nó sẽ mang lại thành công tốt đẹp. Đó là theo cái góc nhìn và cái trải nghiệm của Kiều Nghĩa cũng như bản thân của Tú. Dạ. Xin cảm ơn anh Tú. Tôi nghĩ rằng đây là một cái lời khuyên rất hữu ích cho tất cả các doanh nghiệp khi mà chúng ta tiến vào cái hành trình chuyển đổi số. Tuy nhiên cũng có một cái yếu tố chúng ta không thể bỏ qua, chính là cái văn hóa số. Ở đây nói đúng ra chính là con người và cái văn hóa của tổ chức. Làm thế nào để chúng ta bên cạnh cái việc ứng dụng chuyển đổi số như vậy, nhưng bản chất cái đội ngũ thực thi trong nội tại của tổ chức mình họ cũng phải thực sự là am hiểu cái mục đích tại sao chúng ta phải chuyển đổi số, và họ cũng phải chung sức đồng lòng để cùng cái doanh nghiệp mình thực hiện cái lộ trình chuyển đổi số tới thành công, đúng không ạ? Thông qua câu chuyện từ doanh nghiệp sản xuất và chuỗi bán lẻ thì cũng như kinh nghiệm tư vấn cho các doanh nghiệp Việt Nam, thì theo anh Minh, đâu là vấn đề mà doanh nghiệp cần lưu ý khi thực hiện chuyển đổi số từ mô hình truyền thống sang cung cấp các cái trải nghiệm trên môi trường số cho khách hàng? Và anh cho rằng là các công nghệ nào đã, đang và sẽ được áp dụng trong cái việc là chúng ta thực hiện công cuộc chuyển đổi số như thế này? Xin mời anh chia sẻ. Vâng, cảm ơn anh Trung. Thực ra thì bản thân câu chuyện của anh Tú và chị Quyên chúng ta cũng đã hình dung được rằng là những cái việc mà doanh nghiệp sẽ cần phải làm khi mà chúng ta chuyển dịch từ một mô hình tôi gọi là truyền thống sang một mô hình mà chúng ta tiếp cận gần hơn tới khách hàng và mang những trải nghiệm tốt hơn cho khách hàng. Thì tôi nghĩ là doanh nghiệp nào cũng sẽ phải thực hiện qua 3 cái bước rất là cơ bản. Đầu tiên đó là chúng ta sẽ phải xác định một cái chiến lược khi mà chúng ta thực hiện cái việc chuyển dịch này, đúng không ạ? Có thể rất nhiều doanh nghiệp của chúng ta đang thực hiện trên một hình thức bán hàng truyền thống, thông qua các kênh phân phối, thông qua các cái trung gian, và chúng ta mong muốn là làm sao tiếp cận gần hơn khách hàng, thì đó sẽ là một cái bước chuyển dịch mang tính là chiến lược và chúng ta cần có sự chuẩn bị rất là kỹ càng. Liệu những kênh mới chúng ta mở ra nó có động chạm gì tới những cái kênh mà chúng ta đã có hay không? Liệu cái kênh online của chúng ta mở ra nó sẽ đóng vai trò như thế nào trong câu chuyện về trải nghiệm, và những kênh vật lý mà chúng ta đã có thì nó sẽ tham gia vào câu chuyện như thế nào? Tất cả những cái câu hỏi đó doanh nghiệp cần phải suy nghĩ một cách thấu đáo và cần có một cái kế hoạch cụ thể cho cái quá trình chúng ta thực hiện chuyển dịch này, để mà làm sao cái quá trình chuyển dịch của chúng ta trở nên là rất là mềm mại, chúng ta hướng tới khách hàng nhưng chúng ta vẫn đảm bảo cái quá trình kinh doanh và vận hành của chúng ta nó ổn định và nó phát triển. Thì tôi nghĩ đấy là vấn đề đầu tiên. Cái thứ hai là khi mà chúng ta hướng tới các mô hình gần tới khách hàng thì một trong những cái xu hướng gần đây đấy là chúng ta luôn luôn đưa ra kênh trực tuyến, đúng không ạ? Thì khi mà chúng ta thực hiện trực tuyến thì nó sẽ liên quan đến việc là chúng ta cũng phải tái thiết kế lại cái chuỗi cung ứng của chúng ta. Chắc là các anh chị cũng đều thấy là chỉ nếu mà chúng ta qua một đợt flash sale thì cái việc là cái chuỗi cung ứng của chúng ta rất dễ sẽ bị rối loạn nếu mà chúng ta không có những sự chuẩn bị. Thế thì từ cái việc kinh doanh truyền thống, từ cái việc kinh doanh qua các cái kênh trung gian, nếu mà chúng ta muốn tiếp cận tới khách hàng theo một cách nhanh nhất, theo một cách phù hợp nhất, thì cái chuỗi cung ứng của chúng ta cũng cần phải được thiết kế một cách phù hợp để mà chúng ta có thể linh hoạt và sẵn sàng cho những cái quá trình khi mà chúng ta thực hiện như vậy. Và cái thứ ba, cũng như câu chuyện chị Quyên chia sẻ, đó là trong quá trình làm chắc chắn là chúng ta luôn luôn phải có những cái KPI, chúng ta luôn có sự đo đếm để chúng ta biết được rằng là từng bước đi của chúng ta để đạt được những thành tựu nào và chúng ta cần điều chỉnh ra sao. Cái quá trình đáp ứng trải nghiệm của khách hàng, đáp ứng được cái thụ hiếu của khách hàng nó sẽ không phải là một cái điểm dừng, thực tế nó sẽ là luôn luôn thay đổi. Thế thì doanh nghiệp làm thế nào để bắt kịp được theo những cái nhịp thay đổi đó, thì chúng tôi tin rằng là chắc chắn là chúng ta phải đo đếm, chúng ta phải có những sự đánh giá liên tục để mà chúng ta có sự bám sát và phù hợp với thị trường. Về mặt công nghệ thì hiện nay tôi cho rằng là chúng ta nói rất nhiều câu chuyện về dữ liệu, và khi mà chúng ta thu thập về dữ liệu khách hàng, những dữ liệu về giao dịch, những dữ liệu về thói quen, chúng ta có rất nhiều những cái dữ liệu cấu trúc và phi cấu trúc. Thế thì câu chuyện là chúng ta thu thập, khai thác và xử lý thông tin đó thông qua những công nghệ như Big Data và AI, đấy là những cái câu chuyện mà tôi nghĩ rằng đang ngày càng trở nên hiện thực hơn. Và trong một cái tương lai có thể là gần hơn nữa thì những cái bước tiến về AI như là câu chuyện về ChatGPT gần đây cũng có thể hỗ trợ cho những người dược sĩ, đúng không ạ? Hỗ trợ cho những người kinh doanh bán hàng chúng ta có cái sự thuận tiện hơn trong cái quá trình chúng ta phân tích, đánh giá cũng như là có sự điều chỉnh phù hợp trong cái quá trình chúng ta mang tới cái sản phẩm dịch vụ của khách hàng. Ngoài ra thì tôi tin rằng là trong tương lai cũng sẽ có rất nhiều cái cơ hội khác liên quan đến những vấn đề về AR, về VR cũng như những cái công nghệ về in 3D ví dụ, để mà chúng ta có thể linh hoạt tùy biến cái sản phẩm dịch vụ của chúng ta một cách nhanh nhất, đúng nhất với cái nhu cầu khách hàng. Thì tôi tin rằng là về mặt công nghệ thì có rất nhiều công nghệ sẵn sàng, nhưng mà điều quan trọng thì chúng ta cần xác định bài toán đúng, và từ đó thì chúng ta sẽ tìm ra được cái công nghệ và cách thức chúng ta tiếp cận một cách phù hợp nhất, đảm bảo hiệu quả cũng như đảm bảo được cái tối ưu về mặt chi phí cho doanh nghiệp. Thì đó là về quan điểm của chúng tôi. Xin cảm ơn anh Minh. Vâng, vậy thì xin cảm ơn phần chia sẻ của ba vị khách mời hôm nay. Qua những phần chia sẻ của các anh các chị thì
mọi người đều thấy rằng là cái tầm quan trọng của việc chúng ta phải có một cái chiến lược rõ ràng trong cái việc định hướng là con tàu của chúng ta nên đi thế nào để kết hợp nhuần nhuyễn giữa yếu tố kinh doanh và yếu tố nền tảng công nghệ để chúng ta thực hiện được cái mục tiêu cuối cùng. Và ngoài ra thì trong cái mối liên hệ giữa bên sản xuất, chuỗi bán lẻ cũng như khách hàng, chúng ta có thể thấy được rằng là sự tương hỗ về cái việc là trợ giúp lẫn nhau trong cái việc là đem những cái sản phẩm dịch vụ tốt nhất tới khách hàng. Chúng ta đều thấy rõ qua câu chuyện của chị Quyên cũng như là qua câu chuyện của anh Tú. Ngoài ra thì một trong những cái yếu tố mà các doanh nghiệp cũng cần phải chú trọng nữa chính là việc là công nghệ bây giờ sẵn có rất là nhiều. Tuy nhiên để lựa chọn được cái loại công nghệ nào phù hợp với doanh nghiệp mình thì nó phải phụ thuộc vào một cái bài toán rất là cụ thể. Xin cảm ơn các anh chị đã mang đến những cái góc nhìn và những cái chia sẻ, những cái câu chuyện về kinh nghiệm của mình. Và tôi cho rằng là những cái kinh nghiệm này rất là hữu ích đối với các quý vị khán giả đang theo dõi chương trình DX Talk ngày hôm nay. Và để theo dõi các thông tin về các tập mới nhất của chuyên mục DX Talk, mời quý vị khán giả hãy truy cập vào trang web của FPT Digital. Xin cảm ơn và hẹn gặp các quý vị khán giả trong các tập tiếp theo.